Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu Victor model là BRS822. Máy này đang gặp lỗi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau cho băng vào và test máy. Giờ tôi sẽ bấm nút play nè. Chúng ta thấy là hình ảnh này nó bị nhảy ra, nó không ổn định. Và có lẽ là cái tốc độ chạy nó khá là nhanh nè. Để chúng ta thấy là cái tốc độ chạy khá nhanh nè. Cái miệng của ca sĩ nè nhép rất nhanh. Mà hình này có triệu chứng là bị nhảy. Bên trong máy thì nghe có một cái tiếng kêu vo vo rất là to. Và cũng như chúng ta thấy cái counter nó đếm không có chính xác nè các bạn. Mặc dù băng chạy nhưng mà counter nè, nó đếm con số bị nhảy lên nhảy xuống, không có đếm lên ha. Con số nó dao động quanh một cái khoảng khoảng nào đó. Cái đèn hi-fi thì chớp chớp liên tục. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lấy băng ra và chúng ta xem hiện tượng bên trong của máy. Đây chính là phần dàn cơ. Bây giờ tôi sẽ cho băng vào, chúng ta xem dàn cơ này nó chạy như thế nào. Máy vẫn lót pin bình thường nha. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play. Chúng ta thấy là băng chạy rất là nhanh nè. Cái cấp stăng quay cũng rất là nhanh, nhưng mà kèm theo đó là một cái tiếng vo vo của cấp stăng nè các bạn. Nó phát ra tiếng động rất là to, tiếng rít rít và vo vo như vậy. Có khả năng là cái bộ điều khiển servo cho cái động cơ này có vấn đề rồi. Cái số đếm counter thì nó cũng không có đếm liên tục ha, và nó nhảy số tùm lum như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lấy băng ra và chúng ta sẽ sửa máy ha. Đối với hệ thống servo của máy Victor thì là cái đồng hồ counter này nó sẽ nhận tín hiệu từ cái điện áp phản hồi của động cơ cấp xăng. Tức là khi động cơ cấp xăng quay thì nó sẽ sinh ra một cái suất điện động AC hình sin, và nó sẽ đưa hai cái xung này đến cái mặt servo dùng để điều khiển tốc độ và vị trí. Và cái mặt đồng hồ này, cái đồng hồ counter này nó sẽ nhận tín hiệu từ cái tần số FG đó, nó chia tần số ra và nó hiển thị số như vậy. Thì sở dĩ người ta dùng hai xung là dùng để phát hiện ra chiều của động cơ. Nó giống như cái phương pháp mà hồi tiếp encoder quang vậy, nó sẽ có hai kênh A và B ngược vuông pha nhau 90 độ. Thì giả sử như có một trường hợp vì lý do nào đó mà có một pha bị hỏng thì cho nên là nó sẽ không phát hiện được chiều quay, và lúc đó cái counter này nó sẽ đếm không được ha, nó không đếm lên hoặc nó không đếm xuống mà nó sẽ dao động quanh một cái vị trí nào đó. Thì tôi sửa máy rất là nhiều rồi thì cái hiện tượng này liên quan đến phần servo của cấp tăng. Nguyên nhân là do một trong hai pha của phản hồi FG nó đã có vấn đề rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm bên mặt servo. Ở phần dưới này sẽ có hai tấm mạch. Tấm mạch trên đó chính là mạch dùng để điều khiển motor và điều khiển hệ thống. Còn tấm mạch phía dưới này đó chính là mạch servo. Mạch điều khiển servo này sẽ có tác dụng mà điều khiển chính xác tốc độ và vị trí của motor room và motor cấp tăng cũng như là hai động cơ riêu. Vì máy này nó bị lỗi về động cơ cấp tăng cho nên là chúng ta sẽ tập trung vào cái tấm mạch này. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cái sơ đồ mạch của nó như thế nào. Đây chính là mạch servo điều khiển động cơ rum và cấp tăng của máy BRS822. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cái cấu trúc về cái khối khuếch đại xung FG. Đây chính là mạch khuếch đại xung FG. Mạch này sẽ nhận tín hiệu từ CN6.
CN6 này nó sẽ có 4 chân. Chân số 1 là 5V, chân số 2 đó chính là tín hiệu xung FGA, pha A. Chân số 4 đó chính là xung FGB, tức là tín hiệu từ pha B. Và chân số 3 đó chính là chân ren D. Chúng ta sẽ quan tâm đến chân số 2 và chân số 4 này. Đây chính là hai tín hiệu phản hồi từ động cơ cấp xăng. Ở cái động cơ cấp xăng thì nó sẽ có một cái vòng dây đồng nó quấn. Nó sẽ có hai vòng dây và hai vòng dây này đối xứng vuông pha với nhau. Từ đó mà khi mà cái động cơ cấp xăng quay nó sẽ cho ra hai cái tín hiệu hình sin có cái pha vuông với nhau ha. Như vậy. Đây chính là A và đây chính là B nè. Nó sẽ cho ra hai tín hiệu có xuất điện động là vuông pha với nhau. Tức là pha B này nó sẽ lệch pha 90 độ so với pha A. Và hai tín hiệu này nó sẽ được đưa đến IC14. IC14 chúng ta thấy là có hai thành phần IC14A và IC14B. IC14A và 14B này nó cùng nằm chung một vỏ, đó chính là NGM 2068MD. Đây chính là cấu trúc 8 chân op-amp thông thường. Nó giống như là dạng 4558 của chúng ta hay gặp vậy. Sau khi khuếch đại xong thì lại đưa đến IC15. IC15 nó cũng có IC15A và IC15B. IC15 này đó chính là BA10393F. IC393 là dạng so sánh. Thì sau khi đưa qua IC15 này thì nó sẽ cho ra chúng ta là hai tín hiệu, đó chính là TB4 và TB5. Vậy thì TB4 và TB5 mà nó sẽ có tín hiệu như thế nào? Chúng ta cùng dự đoán xem. Tín hiệu hình sin vào nó sẽ được khuếch đại lên IC14 bằng IC14 và sau đó sẽ được so sánh và đưa ra xung vuông. Như vậy thì cái tín hiệu từ TB4 thì nó sẽ như vậy. Và tín hiệu từ TB5 nó sẽ như vậy. Nó cũng là dạng xung vuông các bạn. Thì cái tín hiệu pha A này nó sẽ đưa đến cái mạch sạc vô dùng để điều khiển tốc độ ha. Nó sẽ phát hiện được cái tần số của cái xung FG này và điều khiển tốc độ của động cơ cho đúng. Còn cái phần pha B này nó sẽ dựa vào sự lệch pha của pha A và pha B để phát hiện ra cái chiều quay của cấp xăng. Nếu như mà cái chiều quay này nó là chiều quay dạng dương, chiều quay theo chiều kim đồng hồ thì nó sẽ đếm lên, và nếu như quay ngược thì nó sẽ đếm âm, nó sẽ đếm xuống của cái counter. Đây chính là cái mạch dùng để phát hiện chiều quay của cấp xăng, vì vậy họ sẽ cần là hai pha là A và B. Đối với trong trường hợp mà chúng ta thấy là khi chúng ta bấm play, cái cấp xăng vẫn quay nhưng mà là cái đồng hồ counter này nó đếm nó bị rung, nó không đếm lên cũng không đếm xuống, nó đếm ở một cái giá trị nào thôi. Cho nên chúng ta có thể nói là cái mạch khuếch đại xung mà có vấn đề rồi. Tức là nó không phát hiện được sự lệch pha giữa pha A và pha B. Vì vậy chúng ta sẽ tập trung vào cái khối này rồi chúng ta sửa ha. Thì đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu giữa chân IC14 này. Chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu chân số 1 và chân số 7 xem nó có bình thường hay không. Đây chính là cái khối khuếch đại xung FG và chúng ta dự đoán là nó sẽ là hình sin nhưng mà cái biên độ lớn ha. Bây giờ tôi sẽ mở nguồn và chúng ta bấm nút play ha. Cho bạn vào bấm nút play. Chúng ta thấy là cái chân số 7 này nó có tín hiệu hình sin rất là lớn. Nhưng mà chân số 1 này nó lại không có tín hiệu. Vậy thì có khả năng là cái khối khuếch đại này có vấn đề là các bạn. IC14B vẫn hoạt động bình thường nhưng mà IC14A này không có nhiệm vụ khuếch đại được. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành kiểm tra cái tín hiệu DC bias cho IC14 này. Đây chính là chân số 7 nè. Khi mà chúng ta đo chân số 7 chúng ta thấy là nó có điện áp là khoảng 2.5V, tức là VCC chia 2 ha. 5V chia 2 đó chính là 2.5. Còn chân số 1 này chúng ta thấy là điện áp nó rất là thấp. Thì có khả năng là cái khối IC14B này, IC14A này nó bị hỏng rồi các bạn. Vậy thì chúng ta sẽ cùng nhau thay IC14 này thôi.
Đây chính là IC của chúng ta đã bị hỏng ha, 2068D. Thì IC này mua không có, cho nên để tôi sẽ thế bằng con này ha. Để tôi thế bằng con này, đó chính là 4558, một cái loại IC rất là thông dụng luôn. Thì hai con này tương đương cho nên chúng ta có thể thay vào được. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra áp chân ra của ốp em ha. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra chân số 1 nè. Đây này các bạn, 2.5V nè, là xấp xỉ VCC-2 rồi. Vậy là cái con ốp em này của chúng ta nó đã bị áp đúng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra cái xung vuông của tín hiệu FG ha. Ở đây tôi sẽ kiểm tra tín hiệu xung capstan FGA, đó chính là TB4. Để dễ chúng ta sẽ đo thêm cái xung FGB để chúng ta so sánh cái độ rộng nè. Ở đây là FGA nó là màu vàng, còn FGB nó là màu xanh nè. Bây giờ tôi sẽ xoay nhẹ capstan bằng tay để xem cái xung vuông ra như thế nào. Cái xung màu xanh đó thì cái độ rộng nó khoảng 50%. Tức là FGB, còn FGA đó là cái xung màu vàng đó, thì cái độ rộng nó rất là thấp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chỉnh lại. Thì để chỉnh được đó, thì chúng ta phải cần có một cuốn băng chỉnh máy ha. Bây giờ tôi cho cuốn băng vào nè. Sau đó bấm play. Bây giờ tôi sẽ chỉnh bias A ha. Tôi chỉnh nhẹ thôi. Đây, chúng ta thấy cái độ rộng của xung màu vàng đã tăng lên rồi các bạn. Độ rộng tăng lên ha. Và khi mà nếu mà tăng quá cao nó sẽ xảy ra tình trạng là mất ổn định nè. Bây giờ tôi sẽ chỉnh ngược lại nè, sao cho độ rộng nó khoảng 50% ha. Nếu mà chúng ta chỉnh quá nhỏ thì nó lại bị mất cân bằng ha, và capstan sẽ bị rung. Đấy, chúng ta sẽ chỉnh làm sao cho độ rộng nó khoảng 50%. Thì cái độ rộng của số màu vàng với số màu xanh là ngang như nhau ha. Đây, như vậy. Đây chính là tốc độ, đây chính là khi chúng ta ở chế độ play. Bây giờ tôi sẽ bấm nút Jog Shuttle nè. Bây giờ tôi sẽ đi thuận ha, đi thuận như vậy. Chúng ta thấy là khi đi thuận như vậy thì là cái màu xanh nó sẽ sớm pha hơn. Còn nếu mà chúng ta đi ngược nè thì là cái màu vàng sẽ sớm pha hơn các bạn. Đây, chúng ta thấy rất là rõ nè. Đây là đang là đi ngược nè, màu vàng như vậy. Bây giờ tôi đi ngược lại nè, đây, đi thuận nè. Màu xanh ha, màu xanh dẫn. Đây là cái cơ chế của nó. Và khi mà chúng ta xoay như vậy, chúng ta thấy là cái counter nó sẽ đếm theo nè các bạn. Cái counter nó sẽ đếm số tăng lên ha. Tăng lên nè. Rồi như vậy là đếm ngược nè. Đấy. Thì nó cái nguyên tắc phát hiện chiều của nó sẽ dựa vào cái pha của hai cái tín hiệu này. Đây. Đó. Bây giờ tôi bấm play trở lại nè. Khi bấm play chúng ta thấy là cái xung nó rất là đẹp luôn các bạn. Hai cái xung nó vuông pha nhau 90 độ mà tín hiệu nó vuông vức và cái độ rộng nó là 50%. Đây chính là cái công đoạn chỉnh của chúng ta. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra nè và chúng ta sẽ test máy lại sau khi chỉnh ha.
Bây giờ tôi sẽ cho một con băng có chương trình vào để chúng ta test máy ha. Chúng ta thấy là máy lên hình rất là đẹp các bạn. Bây giờ cái đồng hồ Counter ra để đếm nè. Nó đếm theo giây và frame ha. Và hình ảnh rất là đẹp. Máy chạy đúng tốc độ rồi. Cái counter nó đã chạy rồi các bạn. Counter đếm lên ha, đếm giây và đếm frame. Và máy cũng mới lên hi-fi rồi. Bây giờ tôi gạt qua tracking nè. Chúng ta thấy là tracking lên rất là cao luôn. Đây chính là âm thanh hi-fi ha. Bây giờ tôi thử chức năng shuttle và drop nè các bạn. Đây tôi sẽ cho đi từng frame hình ha. Chúng ta thấy là hình ảnh rất là ổn định luôn, hình ảnh cực kỳ đẹp. Phải nói là hình ảnh của Victor rất là tốt, màu sắc rất là tươi, hình ảnh cực kỳ sắc nét luôn. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại nè. Cái cấp xăng nó quay bình thường mà nó không bị rung các bạn, nó chạy rất là êm. Bây giờ tôi sẽ bấm nút eject để lấy băng ra. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu BRS822. Cái lỗi sạc vô ha, do là cái động cơ cấp xăng của nó quay không ổn định. Nguyên nhân của cái lỗi này đó chính là do cái sự hồi tiếp pha. Cái khối khuếch đại hồi tiếp pha của cái mạch điều khiển cấp xăng này nó hoạt động không đúng ha, cho nên nó đã mất một pha. Vì vậy thì cái đồng hồ counter nó sẽ không đếm, và cũng như là cái cấp xăng của nó bị rung, nó không xoay được, nó xoay với tốc độ bất thường. Chúng ta đã cùng nhau giải quyết cái vấn đề này cũng rất là nhanh gọn ha. Các bạn thấy không, mặc dù sửa đầu video nó cũng không khó, nhưng mà cái quan trọng nhất là chúng ta phải xác định rõ nguyên nhân, và chúng ta phải có một cái phương pháp và chúng ta kiểm tra và chúng ta sửa nó thích hợp. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục đồng hành cùng nhau để sửa những cái lỗi, những cái đầu video khác. Mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.